Trong quá trình chúng ta đi làm, việc phải thông báo tin xấu cho sếp là điều không thể tránh khỏi. Nhưng chắc hẳn không ít lần chúng ta cảm thấy bối rối, không biết phải mở lời hay làm như thế nào, đặc biệt là các bạn mới đi làm. Vậy thì trong T-Shape for Grow ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau trao đổi về vấn đề này nhé. Đầu tiên, tin xấu là gì? Đó có thể là một thông báo cho sếp về một việc không tốt, kết quả không như mong đợi hay sự cố xảy ra, chẳng hạn như việc chậm tiến độ dự án, việc khách hàng hủy hợp đồng, phàn nàn của khách hàng hay một báo cáo đã gửi đi bị sai. Trong những trường hợp như vậy, bạn thường làm gì? Với Trân, có 3 thông tin chúng ta cần phải chuẩn bị trước khi thông báo cho sếp, bao gồm nắm rõ chuyện gì đã xảy ra khi nào và vì sao lại xảy ra. Xác định những người, phòng ban có liên quan và hoặc bị ảnh hưởng bởi vấn đề này. Suy nghĩ những bước tiếp theo cần làm hay phương án giải quyết, đề xuất thay thế. Ở thông tin cơ bản nhất, chuyện gì đã xảy ra khi nào và vì sao xảy ra, chúng ta cần nắm rõ thông qua những kết quả cụ thể và nên có sự xác thực rõ ràng. Ví dụ, trong trường hợp công ty bạn thực hiện đo lường mức độ hài lòng của khách hàng và kết quả cho thấy điểm số thấp, bạn cần làm một tóm tắt kết quả qua các năm để có sự so sánh, chứ đừng chờ đến lúc sếp hỏi điểm số của các năm trước như thế nào thì mình mới bắt đầu đi tìm lại. Sau đó, bạn cần đào sâu hơn để xem việc điểm số thấp như vậy đến cụ thể từ phòng ban hay khách hàng nào và lý do được đưa ra là gì. Ví dụ là do chất lượng dịch vụ chưa tốt ở khâu chăm sóc khách hàng hay do lỗi thường xuyên xảy ra trong 3 tháng gần đây. Trong một trường hợp khác, giả sử việc chậm tiến độ dự án, chúng ta cần họp các bộ phận hay người phụ trách có liên quan để tìm hiểu lý do và cụ thể đó là ở khâu nào. Bạn hãy nhớ rằng việc họp này là để tìm ra nguyên nhân, từ đó tìm cách giải quyết vấn đề, chứ không phải là để chỉ trích hay đổ lỗi cho nhau. Vì vậy, việc bạn dùng từ ra sao và cách trao đổi vấn đề như thế nào là rất quan trọng. Sau khi đã hiểu rõ vấn đề xảy ra, việc kế tiếp chúng ta cần làm là xác định và đánh giá mức độ ảnh hưởng của vấn đề này. Việc chậm tiến độ dự án có thể ảnh hưởng đến uy tín công ty và đôi khi cũng đòi hỏi khoản bồi thường nhất định nếu như điều này đã được thỏa thuận trong hợp đồng. Do đó, việc xác định ảnh hưởng này sẽ giúp chúng ta đánh giá mức độ nghiêm trọng, cũng như những người hay phòng ban cần được thông báo hoặc tham gia vào quy trình giải quyết vấn đề. Và cụ thể trong trường hợp này, lãnh đạo của công ty và các phòng ban liên quan như phòng tài chính kế toán, phòng pháp lý cũng sẽ cần được thông báo lúc sau. Quay trở lại với ví dụ mức độ hài lòng của khách hàng, khi tìm hiểu nguyên nhân là ở phòng ban nào, việc họp với khách hàng đó lúc sau là cần thiết để đưa ra giải pháp cũng như những việc cần làm nhằm tránh tình trạng này lặp lại lần nữa, hay chúng ta còn gọi đó là preventive actions. Và lúc này đây, chúng ta đang nói đến bước thứ 3, suy nghĩ những bước tiếp theo cần làm hay phương án giải quyết, đề xuất thay thế. Lúc này có thể sẽ có 2 trường hợp để chúng ta quyết định nên làm như thế nào. Trường hợp 1 là khi sự việc cần được thông báo cho sếp trước, cần thống nhất với sếp về các bước tiếp theo cần làm trước khi đi vào trong giải pháp có liên quan đến các phòng ban. Ở trường hợp này, chúng ta sẽ đề xuất những bước tiếp theo cần làm, ví dụ như sẽ gửi mail và book họp với các bên liên quan vào lúc nào, cần chuẩn bị nội dung ra sao trong buổi họp. Trường hợp thứ hai là khi chúng ta có thể đưa ra một vài đề xuất trong phạm vi trách nhiệm của phòng ban mình, tức là mình có thể kiểm soát được. Quay trở lại với trường hợp mức độ hài lòng của khách hàng và lý do là ở phòng ban chăm sóc khách hàng, là phòng ban mà chúng ta đang chịu trách nhiệm. Chúng ta sẽ có thể đưa ra những phương án để cải thiện vấn đề này cũng như những ý tưởng sáng tạo mà phòng ban có thể làm khác đi để nâng cao trải nghiệm của khách hàng. Trong một trường hợp khác, nếu là việc khách hàng đòi hủy hợp đồng, ngoài việc chúng ta cần nghĩ phương án để khắc phục tình trạng, nếu chúng ta đang là đội sale hay phát triển kinh doanh, chúng ta cũng cần nghĩ đến phương án thay thế. Ví dụ, có khách hàng tiềm năng nào khác để thay thế cho khách hàng này hay không? Để đạt được chỉ tiêu về doanh số đã đặt ra, đâu là những ý tưởng mới giúp chúng ta có thể thực thi? Như vậy, mình đã cùng nhau đi qua 3 bước hay 3 thông tin cần chuẩn bị để đảm bảo chúng ta có thể báo tin xấu đến sếp mình một cách hiệu quả nhất. Đến đây, cũng có bạn sẽ hỏi rằng, em lại thấy thông thường sếp biết tin xấu trước chúng em đấy chứ, nên em không nghĩ em cần phải thông báo cho sếp. Điều này phần nào đúng, vì rõ ràng nếu khách hàng gọi trực tiếp sếp để phàn nàn. Nhưng có thể sếp không biết cụ thể chi tiết những gì đang làm bên dưới
và cần bạn cung cấp thêm thông tin hay cần thêm ý kiến từ bạn để có đánh giá khách quan nhằm trả lời thỏa đáng cho khách hàng. Vậy thì bạn vẫn có thể chuẩn bị thông tin theo 3 bước như trên, đúng không nào? Nếu bạn thấy hữu ích và phù hợp, đừng quên đăng ký và chia sẻ nhé. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo.